Bạn có biết trên trái đất này có mấy hạng người không? Hầu hết mọi người sẽ nói chỉ có người tốt và người xấu thôi. Nhưng Phật dạy con người không đơn giản đến vậy. Giữa thiện và ác, giữa thật và giả, có những tầng rất sâu trong tâm, nơi mà mọi hành động đều bắt đầu. Có người làm việc thiện, nhưng trong lòng mong được khen. Có người chẳng nói lời hay, nhưng lại âm thầm giúp người mỗi ngày. Có người nói lời từ bi, nhưng tâm đầy mưu tính. Và cũng có người tự lừa mình rằng mình đang sống đúng. Phật nói trong Kinh Pháp Cú, không ai được gọi là thánh chỉ vì một lời nói. Ai trong lòng thanh tịnh, sống đúng Pháp, người ấy mới thật là thánh nhân. Và từ gốc của tâm niệm ấy, Phật chia loài người thành 4 hạng. Hạng người thứ nhất là hạng người thật tâm, là hạng người luôn làm thiện nhưng vẫn còn vướng ngã. Hạng người thứ hai là hạng người có tâm thật. Hạng người này sống rất yên lặng, nhưng tâm họ rất sáng, sáng như hoa sen giữa bùn. Hạng người thứ ba là hạng người giả tâm. Hạng người này luôn dùng đạo đức để che lòng tham. Và hạng người thứ tư là hạng người có tâm giả. Hạng người này là hạng người tự lừa dối chính mình. Vậy bạn có biết bạn đang thuộc hạng người nào không? Và nếu bạn chưa chắc, hãy xem hết video này, vì chỉ vài phút nữa thôi, bạn có thể nhận ra mình chưa từng sống thật như mình nghĩ. Trong giáo lý nhà Phật, mọi hành động cử chỉ, dù là nhỏ hay lớn, như hay cười hoặc là cứu người, đều sinh ra từ tâm ý. Phật nói trong Kinh Pháp Cú, câu 1 và 2, tâm dẫn đầu các pháp, tâm là chủ, tâm tạo. Nếu với tâm bất thiện mà nói hay hành động, khổ não sẽ theo ta, như bánh xe theo chân bò. Nếu với tâm thanh tịnh mà nói hay hành động, thì hạnh phúc sẽ theo ta, như bóng không rời hình. Tâm là nguồn gốc của nghiệp. Nghiệp là dấu ấn của tâm, và cuộc đời ta chính là tấm gương phản chiếu của những gì ta từng nghĩ, từng nói và từng làm. Nếu tâm ta đục, hành động dù đẹp cũng chỉ là lớp sơn mỏng. Nếu tâm ta sáng, lời nói dù đơn giản cũng hóa thành vàng ròng. Phật dạy rằng con người không được phân biệt bằng địa vị, bằng tiền bạc hay bằng tôn giáo, mà chỉ được phân biệt bằng mức độ tỉnh thức trong tâm. Có người làm thiện vì danh, cũng có người làm thiện vì sợ quả báo. Có người làm thiện vì lòng thương, và cũng có người làm thiện mà chẳng cần biết đó là thiện. Từ 4 tâm niệm ấy, 4 hạng người ra đời. Mỗi hạng phản chiếu một tầng sâu lắng trong hành trình tu tập và nhận thức. Giờ đây, hãy cùng đi sâu vào từng hạng người để xem mình đang ở đâu trong hành trình ấy. Hạng người thứ nhất, hạng người thật tâm. Đây là hạng người có hành động thiện, họ giúp đỡ, họ chia sẻ, họ làm điều đúng, họ rất thật trong mọi hành động. Nhưng tâm họ đôi khi vẫn còn chờ đợi một điều gì đó, chẳng hạn như một lời khen, một ánh mắt nhìn, hay một cảm giác được rằng mình đang làm tốt hơn người khác. Phật dạy trong Kinh Tăng Chi Bộ, khi bố thí mà cầu danh, quả báo chỉ dừng lại ở danh. Khi bố thí vì thương xót, quả báo là vô lượng phước. Người thật tâm làm điều đúng, nhưng vẫn trong giới hạn của bản ngã. Họ tin rằng giúp người là điều nên làm, nhưng chưa thật sự hiểu tại sao ta làm điều đó. Họ hành động bằng ý niệm thiện, nhưng động cơ vẫn nhuốm màu bản thân. Ví như người làm thiện là muốn để được khen, người nói đạo là để được nghe rồi khen. Người giúp người khác nhưng vẫn muốn được ghi nhận. Đó chính là thật tâm, nhưng chưa phải là tâm thật. Phật từng kể
trong Kinh Tứ Thập Nhị Chương, câu chuyện về người dâng hoa. Một người dâng hoa lên Phật, mong cầu phước báu. Phật mỉm cười và nói: công đức có, nhưng không lâu bền. Vì hoa này, tuy đẹp, vẫn từ đất mà sinh. Thiện có danh, nhưng không gốc rễ, rồi sẽ tàn. Người thật tâm cần học thêm sự buông xả. Họ phải dừng lại giữa dòng hành động và tự hỏi: tôi làm điều này vì thương người hay vì muốn thương chính mình? Khi câu trả lời là vì người, là tâm bắt đầu chuyển hóa. Khi câu trả lời đó là chính vì tôi, đó là lúc ta cần dừng lại để học thật tâm mà không dính tâm. Hạng người thứ hai, hạng người có tâm thật. Người có tâm thật không cần ai biết họ đang làm gì. Họ giúp người rồi quên. Họ cho đi mà không ghi nhớ. Họ lặng lẽ mà tỏa sáng. Phật nói trong Kinh Kim Cang: Bồ Tát bố thí mà không thấy mình bố thí, không thấy có người nhận, không thấy có vật được bố thí, đó mới là bố thí ba la mật. Người có tâm thật là người như thế. Không cần công đức, không cần phước báu, vì với họ, làm thiện là hơi thở tự nhiên. Trong lòng họ, từ bi và trí tuệ hòa làm một. Họ không cố gắng trở nên tốt, vì bản chất họ đã là thiện. Họ không tranh, không khoe, không chờ đợi. Khi ai đó xúc phạm, họ chỉ mỉm cười. Không phải vì yếu đuối, mà vì họ hiểu người kia đang đau khổ hơn mình. Phật từng nói trong Kinh Pháp Cú, câu thứ 223: thắng sân hận bằng lòng từ bi, thắng cái ác bằng cái thiện, thắng lòng tham bằng tâm bố thí, thắng sự dối trá bằng lòng chân thật. Người có tâm thật chính là người đã thực hành 4 điều ấy trong từng hơi thở. Không phải Bồ Tát, cũng chẳng cần danh hiệu gì, chỉ là con người, sống đúng với tâm sáng. Và nếu bạn từng giúp ai đó mà không có ai biết, không có ai cảm ơn, nhưng bạn vẫn cảm thấy vui, Phật nói, khi ấy công đức của bạn đã lớn hơn cả ngàn bài giảng về đạo. Hạng người thứ ba, hạng người giả tâm. Người giả tâm là một người đóng vai thành một người tốt sống có tâm. Họ nói về lòng thương, nhưng sống bằng toan tính. Họ làm nhiều điều thiện, nhưng trong lòng toan tính lợi ích. Trước mặt ta cười, nhưng sau lưng lại nhiều âm mưu. Phật gọi họ là người nói thiện, nhưng làm ác. Trong Kinh Tứ Thập Nhị Chương, kẻ nói thiện mà làm ác chẳng khác nào hoa tươi mà rễ héo. Người giả tâm thường không nhận ra mình là giả. Họ tin rằng họ đang sống đúng. Họ tự bào chữa rằng ai cũng làm thế cả mà. Họ tự diễn biến, họ tư suy diễn, tôi làm vậy là đang giúp người. Nhưng trong sâu thẳm họ đều biết cái thiện của họ luôn có điều kiện. Cái từ bi của họ luôn luôn có giá. Họ là người khiến thế gian hoang mang về hai chữ tốt xấu. Và bi kịch là họ cũng chính là nạn nhân của bản ngã mình tạo ra. Phật dạy trong Kinh Trung Bộ, khi nói dối, tâm bị cắt khỏi chân thật. Khi tâm rời khỏi chân thật, con đường giác ngộ khép lại. Người giả tâm có thể đạt danh, có thể được tung hô, nhưng sớm muộn sự giả dối cũng tan. Như bọt nước dưới ánh mặt trời sáng lóa rồi vỡ. Nếu bạn nghe đến đây và thấy tim mình chạm nhẹ, hãy dừng lại một phút, hít thở thật sâu và tự hỏi rằng mình đang sống bằng tâm nào. Đôi khi chỉ một phút tỉnh đã đủ cứu cả đời mê. Hạng người thứ tư, hạng người có tâm dạ. Đây là hạng người nguy hiểm nhất và cũng đáng thương nhất, vì họ tự lừa chính mình. Bạn có biết tại sao không? Không phải họ cố ý, mà tại vì họ vô minh. Họ tin rằng mình tốt, tin rằng mình hiểu đạo, tin rằng mình biết rõ giáo lý đạo Phật, nhưng thật ra tâm họ vẫn đầy ngã chấp. Phật nói trong Kinh Kim Cang,
Nếu thấy ta qua hình tướng, nghe ta qua âm thanh, người ấy hành tà đạo, không thấy được Như Lai. Nghĩa là nếu ta chỉ nhìn cái bên ngoài mà không soi được bên trong, là ta đang lạc đường. Người có tâm giả thường rất tự tin. Họ nói rất nhiều về đạo, nhưng họ ít khi chịu nghe. Họ luôn nghĩ họ sống rất khiêm tốn, nhưng thực ra họ đang ẩn chứa ngã mạn. Phật dạy trong Kinh Pháp Hoa, người trí thấy lỗi mình, kẻ ngu chỉ thấy lỗi người. Khi ta không còn thấy lỗi của mình, khi đó là lúc ta đang u mê sâu nhất. Người tâm giả không phải là kẻ xấu, chỉ là người chưa được tỉnh thức. Họ rất đáng thương, vì họ đang đi lạc trong u mê. Họ cứ tưởng rằng họ đang tỉnh thức, nhưng vì bị vô minh che lấp. Phật nói, không ai sinh ra đã là thánh, cũng không ai giả mãi mãi. Ai biết sửa tâm, người đó thành Phật. Muốn đi từ giả đến thật, cần 3 bước. Bước 1 là quán chiếu động cơ. Trước khi làm gì, hãy hỏi vì ai. Nếu câu trả lời là vì tôi, xin hãy dừng lại ngay và hít một hơi thật sâu, rồi hỏi lại, có cách nào để vì người? Bước 2 là thực hành chánh niệm. Mỗi khi nổi giận, chỉ cần biết mình đang giận. Mỗi khi tham, chỉ cần biết mình đang tham. Sự biết, đó chính là ánh sáng. Bước 3 là nuôi tâm từ và xả. Mỗi sáng, dành 2 phút, gửi năng lượng lành. Nguyện cho tôi và mọi người được an vui. Đó là cách gieo hạt tâm thật mỗi ngày. Khi bạn thực tập, đừng mong nhanh. Giống như hoa sen, nó không nở vì ánh sáng, mà vì đủ duyên giữa bùn, nước và nắng. Đừng vội nhìn ai là thật hay giả, vì đôi khi người bạn cho là giả chỉ là đang đau, còn người bạn nghĩ là thật cũng từng giả như bạn. Phật dạy, thấy người khác sai mà tâm không động, đó là trí tuệ. Thấy mình sai mà biết cười, đó là giác ngộ. Cuối cùng, tất cả hành trình, tâm chỉ hướng về một nơi, trở về với chính mình. Khi bạn biết mình đang giả, là bạn đã bắt đầu thật. Khi bạn dám nhận mình chưa đủ tốt, là bạn đã bước vào đạo. Và khi bạn sống thật từng hơi thở, thì đời bạn đã là bài pháp. Nếu video này khiến bạn nhìn lại một phần nào đó trong mình, hãy để lại một bình luận đầy thiện tâm và chia sẻ video này cho ai đang cần soi lại chính họ, vì biết đâu chính bạn lại là người giúp họ tỉnh.